Những tuần vừa rồi á, thì lớp mình học dạng bài đầu tiên của học phần Việt Nam, đó chính là For and Against Essays, và mình có hai cái chủ đề mà cô yêu cầu mình làm theo nhóm. Một bài á, thì mình viết về advantages and disadvantages of social media, và một bài thì anh lại viết về benefits and drawbacks of having one dominant language, đúng không? Thì trong cái video đầu tiên này á, thì cô sẽ sửa bài của các nhóm. Đối với cái chủ đề thứ nhất, đó là em sẽ phải thảo luận về hai mặt của mạng xã hội. Như hôm trước mình nói ở trên lớp á, thì chúng ta có thể lựa chọn nhiều cái dạng bố cục khác nhau cho cái dạng bài này. Nhưng mà từ cái phần outline mà các nhóm xây dựng á, thì hầu hết các bạn chọn viết cái bài essay gồm 4 đoạn. Trong đó mình sẽ có một đoạn introduction, một đoạn để tập trung giải thích các lý do về for, đúng không? Reasons for, hoặc là advantages hoặc là benefits. Và một đoạn á, thì mình sẽ là tập trung vào cái reasons again, hoặc là disadvantages hoặc là drawbacks của một cái gì đó, và mình có thêm một đoạn kết luận. Khi đánh giá về các cái bài essay á, thì mình nhớ lại cho cô hôm trước cô có đưa cho mình cái rubrics đó, đúng không? Thì sẽ có 4 tiêu chí mà người ta sẽ nhìn vào cái bài essay của mình, để đánh giá xem bài essay của mình đã tốt hay chưa. Thứ nhất á, là cái task achievement, đúng không? Mức độ hoàn thành bài viết. Ở đây thì sẽ về cái chủ đề và cái dạng bài, mình có viết đúng chủ đề không, mình viết đúng dạng bài không, và trong cái bài của mình á, thì mình có cover hết những cái yêu cầu của người ta hay không. Ví dụ người ta yêu cầu mình á, là phải thảo luận về hai mặt của một vấn đề, thì mình có thảo luận hai mặt của vấn đề trong bài essay của mình hay là không, dạng thế. Thứ hai á, là về cái organization. Liên quan về phần tổ chức bài viết thì nó sẽ có hai khía cạnh nhỏ. Thứ nhất là về cái coherence, có nghĩa là tính nhất quán ở trong bài viết của mình, và nữa là cohesion là tính mạch lạc. Có nghĩa là sao? Về tính nhất quán thì bài viết của mình từ trên xuống dưới nó có được thống nhất, đúng không? Và các cái ý thì có được triển khai theo một cái mạch mà làm cho người đọc người ta có thể dễ hiểu cái phần của mình hay là không. Thứ hai là về phần cohesion là phần liên kết ý. Thì ở đây sẽ là liên kết ý giữa đoạn này và đoạn kia, và liên kết ý giữa các câu trong từng đoạn, và nữa là mình có sử dụng đa dạng các phương tiện liên kết hay là không, đúng không? Tiêu chí thứ ba là liên quan đến cái vocabulary, có nghĩa là về phần sử dụng từ vựng. Thì trong này người ta sẽ đánh giá dựa trên thứ nhất là về sự đa dạng của từ vựng mà em sử dụng. Đa dạng ở đây có thể là đa dạng về từ lối, và đa dạng về những cái từ khác nhau để cùng nói về một cái nghĩa nào đó, và nữa là những cái từ vựng mà nó liên quan trực tiếp đến cái chủ đề mình viết. Và nữa là xem trong bài viết của mình đó thì nó có nhiều cái lỗi về spelling hay là không, đúng không? Tiêu chí cuối cùng là về grammar, là về việc sử dụng ngữ pháp. Thì thứ nhất đó là mình có sử dụng đa dạng các cấu trúc ngữ pháp, các cấu trúc câu khác nhau hay là không, và nữa là mình có bị mắc nhiều lỗi ngữ pháp mà làm cho cái việc hiểu cái nội dung mình viết không bị gián đoạn hay là không, đáng đấy. Đó, thì sau này mấy đứa thi C1 hay là thi IELTS thì người ta cũng sẽ tập trung vào những cái tiêu chí này để đánh giá cái bài viết của mình. Bây giờ cô cũng sẽ góp ý cho những cái bài viết của các nhóm dựa trên những cái tiêu chí này. Ở đây thì cô lấy ra và cô không ghi của nhóm nào cả. Thì nhóm nào mình nghe, mình nhìn đọc và mình nhận ra là bài của nhóm mình thì mình nghe kỹ hơn cái phần của feedback. Còn những nhóm khác thì mình bài của những nhóm khác thì mình cũng nên nghe để mình có thể xem là mình học được gì từ những bài của các bạn. Thì bây giờ sẽ là bài đầu tiên này. Rồi bài đầu tiên nhìn qua thì mình thấy là bố cục có 4 đoạn rất là rõ, và giữa các đoạn thì cũng có sự cân đối nhất định về mặt độ dài. Ở đấy mình thấy là on the one hand, on the other hand, đến nối hai cái đoạn body, và có một từ để đánh dấu vào cái đoạn kết luận. Thì nhìn về bên ngoài thì có vẻ là ổn, nó về mặt bố cục. Bây giờ mình sẽ đọc kỹ hơn. In the wake of advancing technology, social media inevitably
hold a vital role in industrialism and modernism. Good. Nhưng mà ở đấy thông thường cái đuôi ism là có nghĩa là về cái chủ nghĩa gì đó, đúng không? Còn nếu như trong trường hợp mà em muốn nói về việc là nó đóng một vai trò quan trọng trong sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa, thì cô nghĩ là không nên dùng cái danh từ với đuôi ism như thế này, mà thay vào đó thì mình sẽ dùng cho cô thành là đuôi ization, đúng không? Industrialization và modernization. The global network is pivotal as the link between long-distance areas and a helpful tool to take many activities under control. But utilizing those platforms can have both advantages and disadvantages in many aspects. That's good. Thì đây chính là cái câu thesis statement của mình. Mình có thể paraphrase cái cụm từ social media thành một số cái danh từ, đúng không? Social media, hoặc là em có thể dùng là social networks, đúng không? Hoặc là social networking site. Có nghĩa là những cái trang mạng xã hội, hoặc là social platform cũng được. Ý là mình muốn là tránh lặp đi lặp tới cái cụm từ social media trên cái bài viết của mình thì mình có thể trân thành cho cô những cái đó. Global network thì cô sợ là hẳn không có sát nghĩa lắm với chữ social media với tư cách là mạng xã hội, đúng không? Global network là một cái mạng lưới toàn cầu thì sợ là đi hơi xa so với cái nghĩa gốc đúng không? Those platform, những cái nền tảng như vậy, những nền tảng như vậy là những cái nền tảng này mình có thể giải thích ra ở đây. Có nghĩa là cái cụm global networking này em có thể thấy bằng là social networking site such as, đúng không? Những cái trang mạng xã hội chẳng hạn như là Instagram Facebook, Twitter hiện tại thì là cái sự kết nối rất là quan trọng, đúng không? Nào thế thì khi em dùng trong cái câu thesis statement của mình thì chữ those platforms thì hẳn phải refer đến cái ý ở trên nó sẽ rõ ràng hơn. Rồi về cái câu thesis như thế này thì tương đối là ổn, vì nó nói được cái topic, nó nói được cái focus là sẽ nghiêng về tập trung vào cả hai mặt. On the one hand, the internet in general and internet originated social media brings mutual connection. Yes. First of all, the use of websites based on social connection facilitate and consolidate social relationships. That is, long distances are not a big worry as there are many e-platforms and videos calling applications which allow people to dissipate the sense of gap apart from mitigating the feeling of missing. Social media can definitely be a trustworthy place to store images, videos, and hand them to receivers. Obviously, family members can keep those meaningful memories via posting on the media or sending them as a form of message. Okay. Vậy thì cái ý đầu tiên là nói về chuyện là tập trung vào việc là thúc đẩy và củng cố các mối quan hệ xã hội, đúng không? Thông qua việc là người ta có thể dễ dàng chia sẻ với nhau, liên lạc với nhau. Okay. Another advantage of making use of social media is that people can widen social circles. Yes. By making new friends online or participating in groups with certain purposes. A social platform is a place where people can find others easily and rapidly.
Therefore, looking for a friend with the same hobbies is in some cases just a piece of cake. Good. What's more? What is more? Not only can social websites create free spaces, but they also generate and promote many activities associated with particular group of people. They can be a gathering of students with the same study targets, or postcard sellers and buyers can join in so groups to implement their purchase. For those benefits, social media is full of potential and strengths that needs to be used. Ok. Ở đấy á, mình sẽ dùng thống nhất cho cô là em dùng social media dạng số ít hay số nhiều. Cố thì có thể là người ta dùng social media với động từ là số ít nhiều đó. Thành ra là cái bài này thì em thấy là chỗ thì mình dùng social media với tư cách là số ít, chỗ thì mình dùng lại nó với tư cách số nhiều như thế. Thì mình nhất quán cho cô ở cái việc sử dụng động từ chứ. Mấy cái chỗ của highlight trên đây. Rồi thì cái phần đầu này của mình, cái đoạn này thì bố cục nó ổn rồi đúng không? Mình có một cái câu topic sentence, em có các cái ý lớn, và các cái ý lớn này thì có những cái linking words để em chỉ ra liên kết chúng. Nhưng mà cô vẫn khi mình nói về social media thì mình không thể nào thiếu đi những cái trang mạng xã hội cụ thể, đúng không? Nên là cô nghĩ là nếu được á, mình chèn thêm cho cô những cái ví dụ sinh động hơn và cụ thể, đúng không, thực tế, để làm cho cái bài viết của mình á, nó sẽ thu hút á, đúng chưa? Ví dụ như Facebook là một cái nền tảng gì đó đúng không, mà những người ở trên các mọi nơi có thể dễ dàng kết nối với nhau, thì mình ví dụ bằng một cái trang mạng xã hội cụ thể. Phần dưới này á, thì cũng có cái ví dụ rồi, ví dụ như là students này, hay là postcard sellers này, như thế. Và nếu mà họ join các groups ở trên nào, ở trên đâu, đúng không? Instagram TikTok như thế. Mention đây có những cái tên của các social networks cụ thể vào trong bài viết của mình luôn. On the other hand, although there are many advantages of this kind of interaction places, there are also many enormous negative impacts on human life. Yes. Mình lặp tới nhiều cái chữ many, để em xem là có những cái cách nào để mình có thể dùng thay cho chữ many nữa, mà không làm cho cái phần diễn đạt của mình đa dạng hơn. Em có thể nói là many, em có thể nói là a range of, đúng không? Em có thể nói a variety of, em có thể nói là a number of, đúng không? Hoặc là em sẽ nói là numerous cộng với một danh từ luôn, đúng không? Hoặc là myriad, cũng có nghĩa là nhiều này. Và thêm có một cái nữa là plethora of, chắc thì cũng có nghĩa là nhiều đó, nhưng mà em cố gắng là mình hạn chế dùng những cái từ quá basic như là many và còn lặp đi lặp tới nữa. There are at least two disadvantages to utilizing social media. Okay. Firstly, generate social barriers and diminish face-to-face interactions, since it is increasingly clear that broadcasting network is more and more widespread, that is causing a decrease in face-to-face meeting of youngsters, leading to fueling of anxiety, depression, and social isolation.
thiếu ở câu này đang là câu cuộc vì nó đang thiếu chủ ngữ đúng không, câu khá là dài, cấu trúc cũng khá phức tạp, nhưng nó bị một cái lỗi sai cơ bản đó là câu cuộc đó, vì nó thiếu thành phần chủ ngữ. Em sẽ thêm vào cho cô là the use of social media can generate and diminish. Many people are so addicted to social networking sites and compulsively check their phones that they constantly stare at their screens during dinner with their families without actually paying attention to the people around them. That is the main reason to negatively affect the main reason which can negatively affect their mental health and become less communication, leading to socially isolated and make them become less communicative, less sociable đi hè, sociable, less sociable có nghĩa là họ ít hòa đồng, ít giao tiếp với người khác, đúng không? Another disadvantage is that ok, mình có thể thay cho disadvantage bằng từ gì khác hay không? Another downside of social networks is that they can be manipulated for illegitimate purposes because not all people can control all information on the internet. People are entirely receiving the false flow of information affecting their perception. Câu này dài là mình chậm đi. People. Besides, the users can easily become victims of cyberbullying and cyber attacks that will have a huge impact on young people and more seriously suffering from autism and depressions. Make them. Khi nào mà mình viết các cái câu á, thì em phải xem là cái chủ ngữ của cái hành động đó là gì, đúng không? Rồi em nói là gì? Những người dùng á, thì có thể trở thành nạn nhân của những cái vụ bắt nạt trên mạng này, hay là tấn công mạng này, mà sẽ có tác động rất là lớn đến người trẻ. Cái gì tác động, đúng không? Có nghĩa là những cái cyberbullying hay là cyber attacks này, đúng không? Và những cái cyberbullying và cyber attacks này á, là make them sẽ là gì? Them chính là the young people đó, làm cho họ phải chịu đựng cái tình trạng autism là tự kỷ đó, hay là trầm cảm. Those mental diseases can leave a lot of psychological obsessions for sufferers because it will take a long time for those injuries to heal, but will not completely disappear. Although there are many benefits, social networks also have many negative. Many chỉ thêm một cái câu một cái từ nữa. Unavoidable, undeniable này, có nghĩa là những cái tác động tiêu cực mà mình không phủ nhận đi được. Kết luận: social networks have both positive and negative impacts.
That is the reason why people cannot entirely deny the values that digital platforms bring, despite many disadvantages is still existing. The best solution is that people become smart users. By the way, to turn off notifications and limit the use of social media to 30 minutes a day, to stay away from the negative effects and make good use of the advantage in this digital age. Câu này hơi dài này. People is that people should become smart users. Cái chữ by the way á, có nghĩa là nhấn tiền là, đúng không? Nhấn tiền thì có thể là hẳn không có phù hợp trong cái câu này cho lắm, nên là by turning off notification and limiting, đúng không? Có nghĩa là họ nên trở thành những người dùng thông minh bằng cách là họ tắt đi những cái thông báo này, hay là họ hạn chế cái thời gian sử dụng xuống này, bao nhiêu lao động ngày này, đúng chưa? Đó thì về mặt task achievement, bài này làm tốt là việc đúng chủ đề và đúng dạng bài. Về cái organization có thể là cũng tốt ở chỗ là có cái cohesive statement này và các cái topic sentence nó cũng rõ và có nhiều cái phương tiện liên kết. Mặc dù là các cái phương tiện liên kết đó, cô nghĩ là vẫn còn chưa được đa dạng cho lắm. Ở chỗ là ở trên này á, thì mình thấy là gì, em sẽ dùng first of all này, đúng không? Ở đây em dùng another advantage này, đúng không? Dưới này thì em dùng là firstly này, em dùng là another disadvantage này, có nghĩa là mình có sử dụng nhưng mà chưa được đa dạng, đúng không? Về mặt từ vựng á, thì cũng có nhiều cái từ vựng liên quan đến cái chủ đề này, cũng cố gắng paraphrase cái cụm từ social media, nhưng mà đôi chỗ thì paraphrase hẳn chưa được sát nghĩa cho lắm. Một số từ vựng á, thì dùng chưa đúng ngữ cảnh cho lắm, và lỗi từ vựng á, thì cũng không có nhiều, nhưng mà tại vì về cái phần ngữ pháp á, thì mặc dù có sử dụng đa dạng các cái cấu trúc này, nhưng mà vẫn có một số cái lỗi ngữ pháp mà nó làm cho cái việc người ta hiểu cái nội dung của mình là vẫn bị gián đoạn một tí ha. Rồi thì đó là những góp ý cho cô đối với cái bài của nhóm là đầu tiên. Bài thứ hai là people are very reluctant to talk about their private life, but then you go to the internet and they are much more open. Refers to young people, one of the biggest users of social networks. Câu này cô chưa hiểu lắm. Đây là một cái câu trích dẫn này, đúng không? Có nghĩa là the statement that, cái phát biểu là there is saying that, or there is a statement that people are very reluctant to talk about their private life, but then you go to the internet and they are much more open. They are này là gì? Private life which can refer to the fact that young people are becoming one of the most popular users of social networks. Đúng không? Thì nó sẽ đúng hơn. Like a coin, social media has two sides.
and various people have expressed opposing viewpoints on this controversial issue. This essay will discuss both the advantages and disadvantages of social media. Okay. On the one hand, social media platforms have a number of apparent upsides. This sentence is very good. The most significant one is that it is an excellent educational tool. Ok. Nếu mà cái chữ it nên là refer cho cái gì đây? Không. Ở trước thì mình đang dùng social media platforms là dạng số nhiều. Đây thì mình lại bỏ là số ít. Thành ra có nghĩa là they are excellent educational tools which contribute to educating people on various aspects of life. It increases accessibility to education and fosters scheduling time and location flexibility. Tương tự, it này là refer cho cái gì? The use of social media can increase. Besides, these platforms facilitate students in a lot in lowering expenses thanks to inexpensive online courses. On top of that, due to social media, nếu như mình đang nói về mặt tích cực, thì cái chữ due to nó không phù hợp với lắm. Em nên dùng thanks to, nhờ vào, nhờ vào mạng xã hội. Khoảng cách không còn là rào cản đối với việc mình giao tiếp với những người thân yêu nữa. For instance, we can contact our relatives and friends despite geographical distance via social platforms when we are far away from family and friends. Thì ý này thì có nghĩa nên bỏ đi, tại vì là hẳn bị trùng. Relatives and friends thì chính là family and friends rồi đúng không? Rồi nữa là bất chấp cái geographical distance thì có nghĩa là khoảng cách địa lý đó, thì có nghĩa là ở xa đó, có nghĩa là bị trung ý ấy. Thus, it helps maintain strong ties and create social networks. Okay. On the other hand, despite its numerous advantages, social media is considered one of society's most harmful elements. First of all, excessive use of social networks will lead to a decrease in face-to-face communication. To be specific, in the past, people used to take time to wish each other on special days in person, but currently sending text messages makes them feel more accessible and more convenient. As a result, a variety of people no longer feel the need for face-to-face interaction. Furthermore, it is harmful because it invades people's privacy like never before. But on the social networking site, owners commit not to reveal your profile. Hackers can still easily steal your personal information. Yes, sharing excessively on social media. Sharing cái gì? Sharing information. Sharing information excessively on social media makes children a target for predators and hackers. Hence, this also leads to cyberbullying, which impacts any person significantly. That's very good. Topic sentence rõ ra và mình có các cái ý, đúng không? Được mark bởi những cái từ liên kết rất là hiệu quả. In summary, social networks plays an indispensable part in Rồi, phần kết luận, in summary, social networks plays an indispensable part in terms of education and personal interaction. Yes. Hỏi đây.
The demerits concerning reducing real connections and leaking our personal information are unavoidable. In my point of view, social media is a valuable instrument to bring more opportunities and benefit to people rather than shortcoming. Okay. Cô nghĩ bỏ chữ rather đi. More than là được rồi đó. More opportunities and benefits to people than shortcomings. However, individuals should be aware of that, knowing how to use social media sites is also a worry. Ha. Biết làm thế nào để sử dụng mạng xã hội một cách có hiệu quả cũng là một điều đáng lo. Chỉ là như vậy đúng không? Nhưng mà cô nghĩ là should also be of importance. Hay hơn nhỉ? Should should also be of importance có nghĩa là cũng quan trọng. Đúng không? Việc nào cũng quan trọng. Chữ mình dùng chữ worry ở đây cô nghĩ hẳn phù hợp lắm với cái ngữ cảnh á. Rồi, cái bài này thì nói chung là khá là tốt rồi hết. Chỉ có một số chỗ á, nhưng là trong cái đoạn mở đầu này thì ý anh chưa được rõ cho lắm. Và một số chỗ thì cần phải nhắc của khi mình sử dụng danh từ và đại từ hết cho nó phù hợp. Rồi bài tiếp theo này. With the continuous development of digital social net digital gì? Digital devices. Social networks have a strong influence on people's lives. It is considered as a tool to help life become more modern and civilized in the period of industrialization and modernization. Besides the great benefits that social networks bring, there are still some limitations that need to be overcome. Hả? Một vài cái hạn chế mà cần phải được vượt qua hả? Thì chữ overcome ở đây có nghĩa hẳn không có là, kiểu như là collocate không không có đi cặp với cái chữ limitation cho lắm hàng overcome limitations vượt qua những hạn chế. Đó thì có nghĩa trong improve này nó hay không? The following essays will make that clear. Make that clear hẳn chứa đủ rõ, đúng không? Nên là cái câu thesis statement là cái câu mình phải viết ra cụ thể rõ ràng hơn bất kỳ câu nào khác trong bài luôn á. Thì mình sẽ là examine, đúng không? The following essay will examine both, đúng không? Advantages, hai từ này ở trên chưa dùng, đúng không? And disadvantages of social media. Thì nó rõ ràng là to begin with, connectivity is the first great benefit when it comes to social media. Through social networking and its connectivity, information can be shared around the world and building relationships with each other also becomes easy. Today, with the strong development of the global network, people can easily communicate with each other through softwares or applications such as Yellow, Facebook, Fiber. Việc hóa hết lên cho cô mấy cái như thế. Social media brings people closer together. Okay. Moreover, the education sector is actively building a healthy social network system. Social media has proven beneficial in education sector. It makes learning easier by connecting educators and professionals worldwide with learners. Online learning is increasingly popular and widespread. This is clearly demonstrated at a time when the COVID epidemic broke out strongly in our
country as well as in the world. Teachers and learners can only connect and communicate with each other over the internet. The smooth coordination has helped the education not to be interrupted. Cô không chắc lắm về cái ý này. Mình phải làm cho cái ý này nó thực sự liên quan đến cái mạng xã hội và cái online learning, đúng không? Thông thường khi mình nói về online learning á, thì mình nói về các cái như là Zoom này, hay là Google Meet này, hay là LMS này, hay là các cái website ở trên đó người ta trình bày các cái knowledge đó, đúng không? Nhưng mà social media, mình hiểu social media là gì? Là Facebook, là Zalo, là Instagram, là những cái trang web mà trong đó người dùng người ta có thể tự tạo cái content lên, đúng không? Thì có thể là với một cái phương diện nào đó social media nó giúp cho cái việc dạy việc học, nhưng mà em cần phải làm rõ hơn. Còn không á, thì nó cái đoạn này này, cái đoạn mà xanh này thì nó có vẻ là nói về lợi ích của the internet in general, chứ không phải là tập trung nói về social media, nên là làm kỹ cho cô cái đoạn này lại. Ừ, cái đoạn này á, thì cần cho cô một cái câu topic sentence rõ ràng hơn tí và nó mang tính khái quát, đúng không? Topic sentence có nghĩa là cần phải có một cái câu mà nó bao quát hơn cho mình biết là à, mạng xã hội thì nó có nhiều cái lợi ích, nó không? Lợi ích đầu tiên là như thế này, lợi ích thứ hai là như thế này. Được chưa? On the other hand, besides the benefits of social media, it also has some disadvantages. The first is the issue of, okay, the first downside is the issue of cyberbullying, vulnerable to malicious viruses and the risk of revealing personal information when accessing links and advertisement of unknown origins. Social media users, đúng không? Ai là những người mà dễ bị chịu ảnh hưởng? Có nên mình nói thiếu chủ ngữ, mình thêm cho cô cái chủ ngữ ta. The current level of artificial intelligence is growing, creating favorable opportunities for bad guys to carry out online theft, money fraud, or worse, steal information and slander you in debts of millions of dollars. Bad guys, bad guys, cunning hackers, đúng không? Bad guys thằng cũng được nhưng mà còn vẻ hơi hơi văn nói và hẳn low level. For example, I have a friend who regularly accesses Facebook ads. Then his account was hacked by bad guys and took advantage of his reputation to borrow money from friends, while the account owner did not know and his friend thought it was him and lent emergency money for others. Lend money to, not to others. Rồi cũng được. Trong trường hợp mà nếu như mà mình chọn là sẽ viết một đoạn tập trung nói về advantages, một đoạn nói về disadvantages, thì mình gộp cái ý này lại cho cô này. Đó, gộp trên một đoạn luôn, chứ mình không có tách ra. Furthermore, excessive social media use lead to addiction and social distancing. It is increasingly considered normal that
people, especially young people, immerse themselves too much in cyberspace to play games, text with friends online, watch idols, and do not want to socialize with friends and family. Okay. This makes the relationships of the people around become distant. Of the surrounding people bọn you around đi hè. This makes their relationships with the surrounding people become distant. Children and grandchildren do not care about their parents and grandparents, making the gap between generations more and more distant. More and more distant ở trên thì become distant được, nhưng mà hơi lặp. For example, I once read an article about a young man who played games excessively, leading to depression and delusions. He killed his grandmother and was paranoid that she would respond in 30 seconds like the characters in the game. So this is a very painful consequence of social media. Yes. Cái đoạn này khá là hay, tại vì là nó có ví dụ, nó không có tất những cái đoạn mà việc có ví dụ cụ thể đó. Kết luận, social networks are very good, very good, thôi không được hay lắm. Beneficial, but you need to know the balance between cyberspace and daily life to develop yourself comprehensively, both mentally and intellectually. Ok, tốt rồi. Lưu ý cho cô mấy cái phần ở trên đi. Chỉnh cái câu thesis statement lại cho rõ này. Add một câu topic sentence ở đây này. Làm cho cái ý này nó liên quan mật thiết hơn về cái social media. Ha. Để chỉnh cho cô mấy cái lượng ngữ pháp đó. In this era of technological explosion, social media has witnessed a significant rise in its use. Many different types of social media websites are available for the general public. Although this kind of interaction places offers many benefits, there are some drawbacks also as well. Nếu như năm cuối cấu thì mình dùng as well. This essay will discuss both the positive and negative sides of social media. The first and foremost advantage of social platforms is that it helps people to widen and improve social connections in a far easier way. Taking Instagram and Facebook, the two most popular social networks these days as a typical example. You could find your friends and relatives by searching them on these online sites, even with whom you are no longer in touch. Since most people now own at least one Facebook or Instagram account. Furthermore, these connecting sites are also beneficial for business. It is easy for ordinary people to discover all new provider just by surfing the feed on Facebook and Instagram. Provides được không? Product cụ thể không? Therefore, once an individual or small startup show their talents or qualified product on social media, they could easily get a numerous potential customers. Câu ở đoạn này á, thêm cho cô một cái câu topic sentence.
mà có thể cover được hết cả hai cái ý, đúng không? Ý thứ nhất là về giao tiếp này, ý thứ hai là về kinh doanh này. Although social networks bring many benefits, they still have some adverse impacts. Spending excessive time online could lead people to emerge in virtual life. The reality shows that many people tend to confine themselves to their online platforms. They might share lots of things on Facebook and Instagram. However, they do not share many daily moments with their surrounding people. From that point, internet activities may create a big war between people to people in actual lives. In the real life. Another disadvantage of using social media is that the number of attacks and frauds on internet is increasing dramatically. Trickery nowadays is more and more sophisticated. So somebody can hack your personal account and use it for money making. From the above things, I suppose that every technology comes with its pros and cons. Thus, what we need to do is focus on the positive side and try to minimize the negative effects. Bài này cũng khá là tốt. Về mặt ý tưởng và mặt bố cục, đúng không? Để nhớ thêm cho cô một cái câu topic sentence cho nó rõ hơn. Mình luôn luôn nhớ là phải indent dòng đầu của mỗi đoạn vào này. Social media is very prevalent not only among people in Vietnam. Viết tiếng Anh thì viết tiếng Anh hết luôn chứ. But also popular around the world. So it has two sides. Cái cấu trúc này hơi bị cấu trúc này không chế động này. However, it has both benefits and drawbacks, which need to be taken into careful consideration. Chưa có một vài cái bất lợi nữa, nhưng tôi tin rằng they are outweigh, những cái bất lợi đó thì sẽ bị vượt qua bởi những cái thuận lợi. On the one hand, there are a number of drawbacks when we use social media. Okay, the first drawback is the effect of relationship on friends and family. Không phải là the relationship on, mà là the effect on có nghĩa là cái tác động lên cái mối quan hệ của chúng ta với bạn bè và gia đình. Take for example, take cái gì for example? Không thôi em nói, nếu em nói ví dụ em sẽ nói là take một danh từ nào đó for example, đúng không? Còn không em bỏ đi, còn nếu em để đi là không đúng. If we use a telephone when everyone in our home is talking to each other in the living room, you can make a distraction to everyone around. Furthermore, by hanging out with friends and using a phone, you feel tired and tedious. Another negative effect is
is depending on technology makes ourselves depressed. For instance, we will be indolent to go out to do other things, which makes us get along home with phones. That it is the main reason create for hopelessness. Câu này hẳn rõ lắm rồi. Rewrite the sentence. To make it clearer. Cái yếu câu này hẳn đang không rõ nên cô chẳng biết phải sửa như thế nào. On the other hand, I believe that the benefits are more significant than such advantages. First of all, technology helps us connect to the world outside. Mình đang viết về social media nên là em bám sát vào cái chữ social media nhá. Technology thì nó rộng hơn rất là nhiều, đúng không? By participating in community networks, you can learn everything and enrich your knowledge. Secondly, expressing and controlling emotion là như thế nào? You can express and control your emotion via online platform. We can share anything which we love on the internet to many friends so that many friends can see and understand us. Đúng không? Mấy đứa phải dùng cho cô cho thống nhất cái chỗ thì tôi, chỗ thì bạn, chỗ thì chúng ta, rất là lộn xộn. Every time you feel tiresome, social media is the first choice that makes you entertain and clear your head. Okay. Kết luận. For the reason outlined above, it is my firm conviction that the advantages of social media the use of social media brings more benefits than it drawbacks. Cái đoạn kết luận thì hơi đang còn hơi ngắn gọn lắm nhé, làm cho nó cân đối hơn tí. Unquestionably, the world as a whole has dramatically developed with the higher popularity of technology and the widespread social media and becoming an integral part of our modern life. Which are becoming, nó không có nghĩa như là thế giới nó đã phát triển một cách rất là mạnh liệt với sự phổ biến của công nghệ và sự lan rộng của mạng xã hội, mà đúng không, mà công nghệ và mạng xã hội này là đang trở thành một phần tất yếu của cuộc sống chúng ta. This essay will specifically clarify both pros and cons of this development. Okay. Thì chuyện development như này hẳn vẫn đang khá là vague một tí, có nghĩa là hẳn đang khá là chưa rõ ràng một tí đó nhé, đúng không?
Nếu cô đang nghĩ ở đấy hay là mình cần phải có một cái câu gì đó nữa mà hẳn tập trung vào cái social media, sau đó thì em đến cái câu thesis statement thì nó sẽ rõ nghĩa hơn. To begin with the help of social media, it will help people stay in touch with their loved ones, and thanks to social media and body, we can easily make connections with their parents and friends through many apps, such as Facebook, Yellow, and many other apps. Bỏ này, mình đã viết đừng để cho bị lặp hả? With our parents, friends. Not to mention that we may connect with people you desire from anywhere in the world. Social networking platforms give us the ability to communicate with individuals all over the world by chatting or video calling, which would not have been possible without the advancement. Okay. Furthermore, social media is beneficial for education since there are many professional and lecturers on social media that can assist us, as well as most studying materials are available on the website so they can receive assistance in their profession and use web-based documents at no charge. Cũng đi đăng hơi lộn xộn. Đây là ai? Mình nói là gì? Có nhiều giáo sư đúng không, và các giảng viên ở trên mạng xã hội mà có thể giúp chúng ta, cũng như là có nhiều tài liệu thì nó có sẵn trên mạng. Chà, do vậy đấy gọi là đây đúng không, đấy là quý đó. Do vậy chúng ta có thể nhận được sự giúp đỡ về mặt nghề nghiệp đó, mà hẳn miễn phí. Cái đài tư em dùng là nó phải dễ phải rõ ràng. Tuy nhiên bên cạnh, ở đây sẽ là despite the fact that social media brings many benefits, they still have some profound drawbacks. There is a fact that it reduces face-to-face interactions since people get engaged too much in social network, which reduce their physical connections with other people. As a result, they gradually lose their ability to communicate face-to-face and gradually become isolated, as well as lack meaningful relationships. Another drawback is that social media may cause sleep issues. It is apparent that people use social media extensively on hours of the day, night, and obviously using social media damage the sleep cells in human body, result in sleep disturbance, especially in students and teenagers. Vậy ở đây. Cái chữ obviously này đưa là sau này. Rồi mình kiểm dồn lại là
The existing data already provides a concrete foundation to conclude that social media has both negative and positive impacts. However, I am still convinced that the advantages of this development really dominate its disadvantages. Còn cái lần giới thiệu cũng khá là ổn, là có thêm cái opinion của mình nữa. Bài tiếp theo nè. In this day and age, social media has an outstanding development and plays an indispensable role in our life. Besides its benefits, what are the drawbacks of social media in nowadays society? In this essay, I will specifically clarify both advantages and disadvantages of social media. On the one hand, it is clear-cut that social networks have a variety of upsides. Good topic sentence. To start with, what makes the platform is that it is a brilliant platform enabling the promotion of economic development through online business and advertisement. To illustrate, social platform can help you connect with your customers, increase awareness of your brand, and boost your leads and sales. You can advertise your brand or product through Facebook, Instagram, and TikTok. Cái này viết rõ ra hay. Nhiều người không biết đâu, không biết là cái đó viết tắt của cái gì. Because these social network platforms attract a lot of users every day. Moreover, an additional strength of social media is connecting people and their relationships. For example, user can keep in touch with anyone anytime and at any time and anywhere they want. And they do not need face-to-face interaction. As a result, thanks to this platform, the distance between people are narrowed. Is narrowed. On the other hand, while this platform has a lot of merits, it also has numerous demerits. Good. Firstly, reducing the possibility of face-to-face communication and creating bits for the life. Chủ ngữ của câu này là gì? Tao hiểu chủ ngữ đúng không? Mình sẽ nói là using social media excessively can reduce and can create, therefore abusing them leads to a decrease in people's communication needs, resulting in shyness to speak, fear of meeting, cold attitude, indifference to everything about. Secondly, using social media too much leads to unreasonable waste of time and causes health problems. But for example, eye diseases caused by focusing too much on light and screen, blue light and screen, or obesity due to cái câu này cái cấu trúc của hàng đã không được rõ cho lắm này. Những bệnh về mắt đó thì có thể gây ra bởi cái này. Những bệnh về mắt thì được gây ra bởi cái này, hay là những cái bệnh béo phì thì là xuất phát từ cái việc này.
Finally, the risk of dispersion is high because people tend to share in the virtual world, but limits contact with the outside world. They huddle in corners and use social media as an indispensable thing. Rồi, đoàn về tiêu cực thực phẩm khá là ổn. To put it in a nutshell, social media is prevalent and plays a crucial role in our daily activities, especially widely used in terms of business as well as human interactions. However, its disadvantages are inevitable. From my perspective, people should reasonably take advantage of social media to assist our daily life. Okay, rồi kết luận việc này rất là tốt đấy. In this day and age, social media is becoming more advanced than at any point in history. Many people believe that this would significantly benefit people's life, while others argue that social platforms can bring along a variety of negative impacts. In my opinion, their drawbacks outweigh their advantages, and I will explain in the essay below. Thông thường là cái này mình sẽ đi theo cặp á, thành ra là em nói là drawbacks thì cái đằng sau nên là benefits. On the one hand, there are several reasons why people like to make use of social networking sites. Firstly, it is proven that social networks stimulate connections among individuals. For instance, Facebook and Instagram are now very common, not only to youngsters but also the aged people. Because they allow users to conveniently catch up with the life of others through pictures, give a call quickly, and chat at any time, thereby also helping form a strong bond in user relationship. Okay. Not only that, in this era, every piece of news is updated constantly on social media, including job opportunities. This clearly enables people to get access to the occupation without wasting time wandering the streets looking for vacancies in different agencies. Good. On the other hand, accessing social media is bound to result in several issues for utilizers. Topic sentence is very clear. First and foremost, social media overdependence leads to people's distraction from their work and studies. When it comes to the state in which an individual is unable to resist being drawn to disturbances, the users are then unconsciously addicted to these social platforms such as Facebook, TikTok, and so on. That's good. As a result, the decrease in academic performance and work productivity is inevitable as it takes a large amount of time online. Furthermore, lax network security also causes trouble for social networking users. Lax hay là con lack of hả? For instance, the fast-growing cybercrimes threaten personal information safety since they can infiltrate users' accounts and use this data for illegal purposes, which leads to unanticipated consequences, including getting credit cards and loans under the victim's identity. In fact, in the last reported period, the annual loss of complaints referred to the Crime Complaint Center. Okay. Thì ví dụ này cũng có thể là ổn. Rồi, kết luận. There are two obvious sides. Although social media seems to bring tremendous benefit for users,
its underlying risk draw more attention to me than that. Therefore, adjusting the extent to which we access it effectively without any threat is crucial and totally feasible. Ừ. Rồi. Bài này khá là ổn đúng không? Một câu khá là rõ ràng. Chỉ có một số cái phần từ vựng á, thì cô nghĩ là cần phải điều chỉnh một tí cho nó rõ ràng hơn. Còn lại những cái khía cạnh khác thì cô nghĩ là rất là tốt rồi đó. Rồi bài này tiếp theo. With the scientific and technological revolution too for Europe, social networks are dominating information entertainment exchange channels not only for young people, but also chứ đó nữa chứ. Yeah, not only thì phải có but also chứ. Not only for young people, but also people of all ages. Đúng không? In general, using social networks brings many benefits. However, the harmful effects are not small. To know more about this, the following articles are essay. Mình đã học cái article đó thì essay will show the great benefits as well as the limiting harms of social networks. On the one hand, we cannot deny the positive effects of social networks on people's life. The first and foremost important benefit that I want to talk about is learning. I want to talk about là hẳn ra là Văn Phong nói đúng không? Social media is that it can facilitate our learning. Social networks also play a very important role in the field of education and training. Also, about the answer, you can learn online or train remotely via the internet. It saves you lots of time, and you can easily talk to your teachers online when you have questions that need to be answered. Not only in the field of education and training, but even the government has an electronic portal. Besides, social networks have improved the brain and slow down the aging process. For example, the research by Professor Garasmo at the University of California, Los Angeles, show that the more information you use and search on the internet, the better the brain will be trained, and the judgment and decisions accuracy will also be better. Okay, it will develop further from there. We also found that using the internet a lot. Okay, using the internet a lot. Khá là chung, mình làm cụ thể cho cô là về social media nhé. Thì đừng có nhầm lẫn là cái chủ đề này là về lợi ích và bất lợi của mạng mà mình tập trung vào mạng xã hội là cái khía cạnh cụ thể hơn so với kiểu từ internet á. Ok, rồi đoạn nó khá là ổn. On the other hand, social networks also contain many potential risks and risks that can affect the work, personal relationships, and life of users. Firstly, waste time. Social media can waste our time and distract us from studying working. Too much attention on social media easily makes people forget the real goal in life. Instead of focusing on finding knowledge to prepare for the future by learning necessary skills, young people only focused on becoming a keyboard hero and famous online.
Social networks also contribute to increasing competition, the non-stop competition to find likes, and it will take a lot of your time. Increasing, okay, to attract, a number of likes. Chỗ này thì mình có thể nối lại bằng cái đại từ là which, đúng không? Mà điều đó sẽ tốn nhiều thời gian của bạn. In addition, social networks cause insomnia because the artificial light emitted from the screen of electric devices will trick your brain into making it harder for you to fall asleep. Many young people today stay up all night just because they are passionate about online games. Lack of sleep leads to many serious consequences for health and for physical and mental health. Okay. Online games online games on social media, hoặc là mình nói là surfing the social media, nói chung là cái hàng sạc lại. In conclusion, social networking has two sides, positive and negative. Be a smart person, accept tangible achievements of the era to serve your life. Don't let them have the opportunity to review their negative sides and dominate too deeply into your life, your own life. Rồi bài cuối cùng này. In this day and age, everyone has access to technical devices in today's world. This day and age thì được phân phân bỏ đi. Social media, a component of technology advancement, occasionally cause some problems for users. But overall, it has more advantages than disadvantages. This essay will weigh both sides of the argument prior to giving my take on the matter. On the one hand, social media makes people aware of its significance. Through ever-improving applications, technology keeps us connected to one another and offers indisputable convenience. For instance, the widespread use of Facebook and TikTok and many others platforms. Not only connects people, but also brings various information sources and teaches many valuable lessons. Teaches, but however, there is no denying that social media also has harmed users. The fact that in engaging games on apps are gradually taking the place of other activities makes it clear that numerous diseases affect most youngsters in particular and teenagers in general. Youngster in hai cái ni cái nào nhỏ hơn? Người trẻ và thiếu niên thì người nào nhỏ hơn? Em sẽ nói là most teenagers. And youngsters. There is plenty of evidence for this, such as the rise in eyes problems brought on by constantly
With automobiles are the link between interactivity and bone disorder. Okay. Long này. I think both claims are valid. However, I lean towards thinking that the advantages it offers outweigh the unjustified drawbacks. Social media. To understand the impacts that social media has, people should use it appropriately for entertainment in the right sense. Ok. Rồi vậy thì nhìn chung đối với cái dạng bài đầu tiên á, thì có thể là mấy bạn hiểu rõ cái bố cục của cái bài viết, đúng không? Và mình có ý tưởng khá là phong phú, và các nhóm á, thì mình cũng có những cái cách triển khai ý nó khá là đa dạng. Thì cái tiêu chí về task achievement và organization á, thì có thể tương đối là ổn. Tuy nhiên ở hai cái tiêu chí là vocabulary và grammar thì mình cần nên chú ý thêm đó, để tránh mắc những cái lỗi mà làm cho cái điểm mình hàng bị hạ xuống, hay là việc mình sử dụng mà lặp lui lặp tới nó bị hạn chế về cái vốn từ và cái cấu trúc thì cũng sẽ làm cho điểm hai cái tiêu chí này là bị thấp đi, được chưa?